Trong môi trường nuôi trồng thủy sản, tảo là yếu tố phổ biến được nhắc đến rất nhiều. Chúng ảnh hưởng lớn đến chất lượng môi trường nuôi. Vai trò của tảo đối với nuôi trồng thủy sản phân ra làm hai loại. Vai trò có lợi, cung cấp dinh dưỡng, điều hòa nồng độ oxy trong nước. Vai trò có hại, chúng sẽ chiếm dụng oxy, sản sinh ra độc tố vào nước, gây bệnh, thậm chí là gây tử vong cho động vật thủy sản. Chính bởi thế, việc nhận biết và nắm bắt được đặc tính của từng loại tảo để từ đó có phương án xử lý phù hợp đóng vai trò rất lớn, góp phần quan trọng trong sự thành công chăn nuôi thủy sản. Luôn đồng hành cùng bà con chăn nuôi, Dr. Vet sẽ chia sẻ tới bà con top 5 loại tảo phổ biến trong ao nuôi. Mời quý vị chú ý đón xem. Đầu tiên, chúng ta sẽ đi tìm hiểu tảo là gì. Theo thống kê trên trái đất, tảo có trên 100 triệu loài hiện sống. Hầu hết tảo sống trong nước, tảo có nhiều dạng, đơn bào, sợi xiên, sợi phân nhánh, hình ống, hình phiến. Tuy nhiên, trong môi trường nuôi trồng thủy sản, chúng ta thường chỉ bắt gặp các loại tảo phổ biến sau đây. Tảo khuê hay còn gọi là tảo silic. Ngoài tự nhiên, tảo khuê đóng một vai trò rất quan trọng trong quá trình điều hòa sinh hóa đối với đại dương. Tảo khuê hấp thụ CO2 và ánh sáng mặt trời để tạo ra oxy, được ví như một nhà máy sản xuất nhiên liệu sinh học. Khi tảo silic chiếm ưu thế, chúng sẽ làm cho nước có màu vàng lục hoặc vàng nâu. Lợi ích của tảo khuê trong ao nuôi. Tập hợp tảo khuê là một hỗn hợp chất dinh dưỡng mới lạ, giúp kích thích sự phát triển của thủy sản. Thức ăn tươi sống từ hỗn hợp dinh dưỡng này giúp tăng trưởng bền vững và phòng tránh bệnh, đạt được sản lượng tối đa. Tảo khuê cũng sẽ hạn chế các chất độc ammoniac, đồng thời ngăn ngừa sự phát triển của các loại tảo sợi không mong muốn trong môi trường thủy vực. Tảo khuê còn đóng vai trò như hệ thống lọc sinh học trong môi trường nước. Chúng hỗ trợ giúp ổn định các thông số trong môi trường của ao, cạnh tranh chất dinh dưỡng và giảm quần thể vi khuẩn gây bệnh. Tảo lục là loại tảo không có tính độc, kích thước rất nhỏ và không hề gây mùi cho các vật nuôi trong ao. Trong thành phần của chúng có chứa nhiều loại axit amin, canxi, kẽm, sắt, chất xơ, vitamin và đặc biệt có tới 60% lượng protein. Do vậy, đây là nguồn thức ăn giàu dinh dưỡng cho sự phát triển của tôm cá. Tảo lục quyết định màu nước ao, khi phát triển chiếm ưu thế sẽ làm cho nước ao có màu xanh nhạt. Một số lợi ích của tảo lục có thể kể đến là nguồn thức ăn tự nhiên rất tốt cho sự phát triển của tôm cá, là nguồn cung cấp oxy dồi dào nhờ vào quá trình quang hợp ban ngày của chúng. Một số loài tảo lục còn có khả năng sản sinh ra chất ngăn chặn sự phát triển của vi khuẩn Vibrio. Tảo lục khi phát triển ở mức cho phép sẽ che phủ phần nào bề mặt ao khỏi ánh sáng trực tiếp của mặt trời, hỗ trợ duy trì nhiệt độ nước ổn định ở dưới đáy ao, góp phần làm hạn chế sự phát triển của các loại tảo độc. Sau đây, Dr. Vet sẽ giới thiệu với quý vị các loại tảo độc trong ao và tác hại của chúng. Tảo lam còn được biết đến với cái tên vi khuẩn lam. Loại tảo này là loài thủy sinh và tự tạo thức ăn cho chính mình. Thông thường người ta dễ dàng tìm thấy tảo lam ở đa dạng các môi trường nước, từ nước mặn, nước ngọt cho đến nước lợ. Khi tảo lam phát triển và chiếm ưu thế, màu nước ao sẽ có màu xanh đậm, có nổi váng, đặc biệt là nổi thành từng đám ở nơi cuối gió và lúc trời nắng gắt. Tác hại của tảo lam gây ra: tảo lam rất dễ phát triển, mật độ tảo lam quá dày sẽ ngăn chặn ánh nắng mặt trời, ngăn cản khả năng quang hợp của nhiều loại tảo có lợi khác. Sự bùng phát mạnh mẽ của tảo lam dẫn đến tình trạng cạnh tranh nguồn tài nguyên trong ao nuôi như các chất dinh dưỡng hoặc oxy và dẫn đến tình trạng thiếu hụt oxy. Sự sụt giảm nồng độ oxy nghiêm trọng sẽ làm cho các loại tảo khác hoặc sinh vật khác chết hàng loạt. Điều này có thể dẫn đến sự tích tụ các hợp chất độc hại như khí độc NH3, khí độc NO2, khí độc H2S. Tảo lở hoa sẽ tạo chất nhờn dính vào mang tôm cá, ngăn cản quá trình hô hấp. Nghiêm trọng hơn là nếu ăn phải sẽ khó tiêu hóa và bị tảo lam tiết ra độc tố, có thể dẫn đến nhiều căn bệnh nguy hiểm. Tảo mắt là sinh vật chỉ thị của môi trường nhiễm bẩn hữu cơ, chúng sống trong môi trường phú dưỡng. Sự xuất hiện của tảo mắt trong ao nuôi báo hiệu nền đáy ao bắt đầu nhiễm bẩn. Trong nuôi thâm canh là do thức ăn dư thừa nhiều. Với các mô hình ít cho ăn, khi xuất hiện nhóm tảo này là do nguồn nước bị ô nhiễm hoặc do nền đáy đã nhiễm bẩn từ trước. Khi tảo mắt chiếm ưu thế sẽ làm cho màu nước ao có màu nâu đen hoặc xanh đậm. Tảo mắt có ảnh hưởng đến hàm lượng oxy hòa tan trong ao. Khi chúng chiếm ưu thế có thể làm tôm cá bị thiếu oxy, gây ra hiện tượng nổi đầu, kéo đàn. Vì tảo mắt là một loài tảo gây độc cho ao nuôi, do đó sự xuất hiện của chúng tạo ra những bất lợi sau: tiết ra chất độc gây hoại tử gan tôm cá, cạnh tranh oxy với tôm cá. Tảo tàn làm ô nhiễm nước ao. Ngoài ra, khi cá ăn phải xác tảo tàn sẽ gây ra các bệnh đường ruột gây chậm lớn và ảnh hưởng đến năng suất mùa vụ. Tảo giáp hay còn gọi là tảo đỏ, loài tảo này có dạng hình sợi, có roi và tồn tại chủ yếu ở dạng đơn bào. Nhờ có hệ thống tiên mao xung quanh cơ thể mà tảo giáp di chuyển rất nhanh. Nguyên nhân xuất hiện của tảo giáp: tảo giáp đã tồn tại sẵn trong nguồn nước được lấy từ nguồn cấp bên ngoài.
Khi đưa vào ao nuôi gặp điều kiện môi trường thuận lợi, tảo giáp sẽ bùng phát nhanh chóng. Sự chênh lệch về hàm lượng giữa khoáng đa lượng và khoáng vi lượng nên đáy ao có sự tích tụ của các nguyên tố phosphor, nitơ dẫn đến ao bị ô nhiễm ở mức độ cao là điều kiện thuận lợi cho tảo giáp bùng phát. Nước ao nuôi có tảo giáp sẽ có xu hướng chuyển màu lâu đậm, thậm chí là nâu đỏ. Tác hại của tảo giáp: do đặc trưng về hình dạng có gai và cơ thể khá góc cạnh, nên khi vào ruột tôm cá, lớp giáp cứng cáp của chúng sẽ bám rất chặt vào thành ruột tôm cá, gây tắc nghẽn đường ruột và phá hủy đường ruột. Khả năng hấp thụ oxy mạnh mẽ của tảo giáp làm cho tôm cá bị cạnh tranh oxy, dẫn tới nồng độ oxy hòa tan trong ao bị sụt giảm nghiêm trọng. Để phòng ngừa vấn đề các loại tảo độc phát triển, bà con nên quản lý lượng thức ăn tốt hơn để tránh tình trạng thừa thức ăn tạo điều kiện cho các loại tảo trong ao phát triển quá mức. Thời gian vừa qua, Dr. Vet đã đi khảo sát tình hình thực tế môi trường nuôi thủy sản ở một số khu vực, nhận thấy vấn đề ao nuôi nhiễm tảo đang diễn ra rất phổ biến, gây ảnh hưởng đến hiệu quả và năng suất của người dân. Vì thế, bà con cần nhận biết chính xác các loại tảo, quyết định sẽ diệt tảo hay không cần diệt tảo. Và diệt tảo thì cần những lưu ý gì, sử dụng sản phẩm nào cũng là một vấn đề cần lưu ý. Do thời gian có hạn, mọi thắc mắc của quý vị xin được giải đáp qua hotline 098 222 0717. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.